California và sắp xếp lại đồ đạc của bà, chuẩn bị thanh lý tài sản. Và rồi ông nghe tin về MH370 trên đài CNN. Gibson, người mà tôi vừa gặp ở Kuala Lumpur, một luật sư chính quy, ông sống tại Sydney hơn 35 năm về trước. Khi chuyển đến đây một thời gian, cha ông đã qua đời cách đây hàng thập kỷ, là một cựu binh thế chiến thứ nhất, từng chinh chiến qua các cuộc tấn công bằng khí Fugen COCL2 và nhận được một huân chương sao bạc biểu trưng cho lòng dũng cảm, rồi trở thành chánh án của bang California. Hơn 24 năm sau đó, mẹ ông tốt nghiệp Đại học Luật Stanford và là một nhà hoạt động vì môi trường đầy tâm huyết. Gibson là một con một, mẹ ông thích du ngoạn ở đây đó ở nước ngoài và thường dắt theo con trai mình. Đến năm 7 tuổi, ông quyết định rằng mục tiêu của đời mình là đến thăm mọi quốc gia trên thế giới. Xét cho cùng thì việc này phản bác lại các định nghĩa về đến thăm và quốc gia, nhưng ông vẫn kiên định với sứ mệnh này, từ bỏ đi các cơ hội nghề nghiệp ổn định và chỉ dựa vào phần gia tài khiêm tốn. Xuyên suốt các cuộc hành trình của chính mình, ông dấn thân vào các bí ẩn lừng danh, sự lụi tàn của nền văn hóa Maya trong những cánh rừng Guatemala và Belize, hai vụ nổ thiên thạch ở phía đông Siberia, hay thậm chí là vị trí của chòm sao trứng ngôn nơi những ngọn núi tại Ethiopia. Ông in những tấm danh thiếp tự giới thiệu bản thân: nhà thám hiểm, nhà khám phá, người tìm kiếm sự thật. Ông đội một chiếc mũ fedora, chẳng khác gì Indiana Jones. Tin tức về vụ mất tích của chiếc máy bay MH370 đã khiến ông để tâm, bất chấp sự từ chối ngay lập tức từ các cơ quan chức năng lẫn sự phản đối gay gắt của không quân. Hành trình bay kỳ lạ của chiếc máy bay kia sớm được tỏ rõ. Hóa ra 6 giờ sau khi biến mất khỏi radar thứ cấp, MH370 đã tiếp tục kết nối ngắt quãng với một vệ tinh địa tĩnh trong lòng Ấn Độ Dương được vận hành bởi Inmarsat, một nhà cung ứng thương mại ở London. Điều này cũng đồng nghĩa với việc chiếc máy bay đã không hề gặp phải một tai nạn thảm khốc. Bất chợt, suốt 6 tiếng ấy, chiếc máy bay được phỏng đoán rằng vẫn ở trong trạng thái bay cao với tốc độ nhanh, kết nối với Inmarsat. Một vài trong số đó có tên gọi những cú bắt tay và những đốm sáng điện tử. Các kết nối thông thường được thực hiện với các âm thanh giao tiếp nhỏ lẻ, vì phần lớn các nội dung hệ thống định sẵn như tiết mục giải trí cho các khách hàng, văn bản trong buồng lái và các thông báo duy trì tự động và bị lọc ra hoặc tắt đi. Như đã nói, có tổng cộng 7 kết nối, 2 trong số đó được khởi tạo tự động từ máy bay và 5 cái còn lại được khởi tạo tự động từ trạm Inmarsat của mặt đất. Bên cạnh đó còn có 2 cuộc gọi vệ tinh, đầu dây không trả lời nhưng cũng cung cấp thêm dữ liệu bổ sung. Cùng với những kết nối này là 2 giá trị khác mà Inmarsat vừa bắt đầu ghi chép lại gần đây. Giá trị thứ nhất và có tính chính xác hơn là BTO, Burst Timing Offset, tạm dịch là phần bù thời gian nổ, và được tôi hay gọi là giá trị khoảng cách. Đây là đại lượng thể hiện thời gian truyền tải dữ liệu từ chuyến bay đến vệ tinh và ngược lại, từ đó suy ra khoảng cách giữa máy bay và vệ tinh. Thông số này không đưa ra được một vị trí cụ thể, mà là một tập hợp các vị trí cách đều máy bay có dạng đường tròn dựa vào các biên phạm vi của MH370. Đường tròn này được thu gọn lại thành các cung tròn. Đường cung quan trọng nhất là vòng cung thứ 7, cũng là vòng cung cuối cùng trong tổng số, được xác định bởi cú handshake cuối cùng. Theo phương pháp phức tạp khiến các động cơ chính bị cạn kiệt và thất bại, các cung thứ 7 này trải dài từ khu vực Bắc Trung Á đến tận rìa Nam Cực, và nó bắt gặp chuyến MH370 vào lúc 8 giờ 19 phút sáng theo giờ Kuala Lumpur. Dựa trên các đường bay khả dĩ cắt ngang vòng cung thứ 7 đó, từ đó
đưa ra các tính toán thì điểm đến của chiếc máy bay hoặc là Kazakhstan hoặc bay về phía Bắc hoặc Nam Ấn Độ Dương nếu bay về phía Nam. Dựa vào đánh giá từ các bằng chứng điện tử, đây không phải là nỗ lực tiếp nước khó kiểm soát. Chiếc máy bay hẳn đã tan tành thành trăm triệu mảnh ngay lập tức. Phân tích kỹ thuật cho thấy rằng khá chắc là chiếc máy bay đã chuyển hướng về phía Nam. Ta nhận biết được điều này từ giá trị được ghi lại thứ hai của ISMATSAT BSO, tạm dịch là phần bù tần số nổ. Để cho đơn giản thì tôi sẽ gọi giá trị này là giá trị Doppler, bởi trong phần lớn bao gồm các giá trị tần số vô tuyến theo vô độ dịch. Doppler tương ứng với các dịch chuyển có tốc độ cao so với vị trí của vệ tinh, và đó là một phần trong giao thức tự nhiên giữa các vệ tinh và các chuyến bay trong hành trình. Độ dịch Doppler phải được dự đoán và điều hóa từ các hệ thống không để vệ tinh có thể hoạt động theo chức năng, nhưng hoạt động điều hòa không hoàn hảo cho lắm, vì các vệ tinh thời nay thì không có truyền tín hiệu theo cùng cách mà các máy bay đã lập trình. Quỹ đạo của chúng có thể bị nghiêng một chút, cũng có thể bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ. Những sai lệch này thì thường chẳng để lại dấu vết gì, mặc cho bản ghi chép về độ dịch chuyển Doppler chưa từng được sử dụng để định vị một chiếc máy bay trước đây, thì các kỹ thuật viên ISMATSAT ở London vẫn có thể phát hiện ra sự biến đổi đáng chú ý, được cho là cú chuyển hướng về phía Nam lúc 2 giờ 40 sáng. Vị trí đổi hướng nằm giữa Tây và trạch Bắc Sumatra, đảo cực Nam của Indonesia, và người ta nhận định rằng dựa vào các phân tích rủi ro thì chiếc máy bay sau đó đã bay thẳng và duy trì một độ cao ổn định trong thời gian dài theo hướng châu Nam Cực, nơi ngoại vi của chuyến bay. Sau 6 giờ, dữ liệu Doppler lại cho thấy một cú bẻ dốc bất chợt lớn hơn gấp 5 lần bình thường. Chỉ trong vòng đến 2 phút sau khi băng qua vòng cung thứ 7, chiếc máy bay chợt đâm thẳng xuống thất đại dương và các bộ phận có lẽ đã bị rơi ra trước khi tiếp nước. Dựa vào đánh giá từ các bằng chứng điện tử, đây không phải là nỗ lực tiếp nước có kiểm soát. Chiếc máy bay hẳn đã tan tành thành triệu mảnh ngay lập tức, nhưng chẳng ai biết tác động đến từ đâu hay thậm chí là tại sao, và cũng chẳng có bất kỳ vật chứng nào có thể chứng thực rằng diễn giải từ vệ tinh là chính xác cả. Chưa đầy một tuần sau vụ mất tích, tàu Wall Street Journal đã công bố hồ sơ đầu tiên về những thông tin truyền dẫn vệ tinh cho thấy rằng chiếc máy bay có thể đã trưng trên cao hàng giờ sau khi im lặng. Cuối cùng thì các cơ quan chức năng Malaysia cũng phải thừa nhận rằng những điều được nêu ra là đúng. Chế độ Malaysia được xem như là một nước có mức độ lũng đoạn cao nhất trong khu vực, và đồng thời từ thì việc này cũng chứng tỏ rằng cuộc điều tra của chuyến bay kia được liên ra ngấm ngầm, lén lút và không đáng tin cậy chút nào. Các chuyên viên điều tra về tai nạn được châu Âu, Úc, Mỹ đều đã bàng hoàng với sự lộn xộn mà họ phải chứng kiến, bởi lẽ phía Malaysia đã ém những gì họ cuộc tìm kiếm sơ bộ trên biển đã bị tập trung chệch hướng biển Đông và không khí tìm thấy mảnh vỡ trôi nổi nào. Giá như họ tiết lộ sự thật ngay thì các mảnh vỡ như thế đã có thể tìm được thấy và sự sử dụng để ước tính định vị của máy bay. Các hộp đen đã có thể được phục hồi. Cuộc tìm kiếm dưới biển cuối cùng lại tập trung vào một vài dải hẹp ở vùng đại dương cách xa hàng ngàn dặm. Nhưng dù là một dải hẹp của đại dương thì đó vẫn là một khu vực rộng lớn. Mất đến 2 năm để tìm chiếc hộp đen từ chiếc máy bay của hãng Air France số hiệu 447 sau khi đâm vào biển Atlantic trong chuyến bay từ Rio de Janeiro đến Paris vào năm 2009, và các nhà điều tra khi ấy còn đã xác định được chính xác nơi cần tìm kiếm rồi đấy nhé. Cuộc tìm kiếm sơ bộ dưới biển đã kết thúc vào tháng 4 năm 2014. Gần 2 tháng nỗ lực vô ích mà người ta chuyển sang nghi ngờ rằng kết quả đã nằm sâu dưới đáy đại dương, và đến tận ngày nay vẫn thế. Brian Gibson mới đầu theo dõi thất bại từ xa. Ông bán căn nhà của mẹ mình và chuyển đến Tam Giác Vàng ở phía bắc nước Lào, rồi cùng một đối tác kinh doanh xây lên một nhà hàng ở sông Mekong. Ông tham gia một nhóm trên Facebook được tạo ra chỉ để thảo luận về sự mất tích của MH370, đầy những suy đoán nhưng cũng chẳng thiếu gì những tin tức cho thấy những
hướng suy nghĩ hữu ích về chuyện đã xảy ra với chiếc máy bay và nơi mà những mảnh vỡ chính có thể tìm thấy. Mặc dù trên danh nghĩa là chịu trách nhiệm cho toàn bộ cuộc điều tra thì họ vẫn không đủ phương tiện cũng như chuyên môn để thực hiện các cuộc tìm kiếm và cứu hộ dưới biển. Úc, một công nhân quốc tế gương mẫu, nhanh chóng nhận nhiệm vụ đi đầu. Phần diện tích của Ấn Độ Dương được các dữ liệu vệ tinh chỉ ra rằng khoảng 1.200 dặm phía nam của Perth, thủ phủ bang Tây Úc, thì sâu và chưa được khám phá, khiến cho thử thách đầu tiên mà đoàn điều tra phải tái lập bản đồ địa hình dưới biển để cho thiết bị quét địa hình có thể được kéo đi an toàn suốt hàng ngàn dặm dưới biển. Đáy đại dương trải dài những đỉnh nhấp nhô chìm trong màn đêm thẳm nơi ánh sáng chưa từng thâm nhập đến. Gibson bắt đầu tự hỏi, các cuộc tìm kiếm dưới nước vất vả là thế, liệu các mảnh vỡ từ chiếc máy bay có thể nào được trôi giạt lên bãi biển đâu đó vào một ngày nào đó chăng? Khi đến thăm bạn bè ở ven biển Campuchia, ông hỏi họ rằng họ có tình cờ gặp phải cái gì đó. Họ đáp là không đâu, các mảnh vỡ chẳng thể nào giạt đến tại Campuchia từ phía nam Ấn Độ Dương. Thế nhưng cho đến ngày xác chiếc máy bay được tìm thấy và chứng thực rằng miền Nam Ấn Độ Dương thực sự là nơi nó bị chôn vùi, thì Gibson vẫn giữ tinh thần sẵn sàng cho những điều mới lạ. Tháng 3 năm 2015, lễ tưởng niệm 1 năm sau vụ mất tích của MH370 được tổ chức cho thân nhân và các hành khách được diễn ra tại Kuala Lumpur. Dù không được mời và cũng chẳng quen biết với phần lớn những người trong số đó, thì Gibson vẫn quyết định đến dự, bởi ông chẳng có thông tin đặc biệt gì để cung cấp, cho nên mọi người ngần ngừ, không ai biết nên làm gì với một tay chơi như thế. Buổi tưởng niệm được tổ chức tại khu vực ngoài trời của trung tâm mua sắm, nơi diễn ra các sự kiện tiêu biểu của Kuala Lumpur. Bên cạnh việc xoa dịu nỗi đau thương, thì buổi lễ còn có mục đích khác là gây áp lực để buộc họ phải đưa ra lời giải thích. Hàng trăm con người đến dự, khá nhiều người đến từ Trung Quốc. Âm nhạc vang lên trên sân khấu, không đèn phía sau là một tấm áp phích to với hình ảnh một chiếc Boeing 777 với cụm từ ở đâu, do ai, tại sao, khi nào, cho ai, và còn các từ khác không thể nào, chưa từng có, biến mất và không đầu mối. Diễn giả chính thức là một cô gái trẻ người Malaysia có tên là Oressubi Subahira Nathan. Mẹ cô đi trong chuyến bay. Nathan là một luật sư bảo chữa cho các vụ án hình sự và thường có là các trường hợp tử hình của Malai, vì luật pháp nơi đây khá là hạ khắc. Cô là biểu tượng nổi bật nhất cho những thân nhân và các hành khách trong chuyến bay. Bước lên sân khấu với chiếc áo tweed quá cỡ in hình hoạt họa của chiếc MH370 và các tiếng hô hào nổi lên. Cô bắt đầu nói về mẹ mình, tình yêu của cô dành cho bà và nỗi đau thương trong vụ mất tích của chiếc máy bay. Cô lặng lẽ rơi nước mắt như các khán giả khác ở đây, và ngay cả Gibson. Cuối buổi, ông tiến đến gần và hỏi Nathan rằng cô có muốn một cái ôm từ người lạ không. Cô gật đầu và rồi họ trở thành bạn. Gibson rồi buổi